quan sát một số cái hình ảnh. Đây là hình ảnh núi lửa phun trào hay là hình ảnh khói bụi ở các thành phố lớn, thành phố công nghiệp. Rồi đây là hình ảnh là con người chúng ta là phải hít phải những khí không có được trong lành như thế này và gây ra những căn bệnh như là viêm đường hô hấp ở trẻ em. Thì chúng ta cần phải điều trị sớm những căn bệnh này để tránh xảy ra những cái bệnh nặng nề về sau. Như vậy không khí và bảo vệ môi trường không khí là một cái vấn đề rất là quan trọng mà chúng ta cần phải quan tâm. Thì chúng ta có bài số 10 là không khí và bảo vệ môi trường không khí. Thì cái bài này thì chúng ta có những cái nội dung như thế này. Thì chúng ta sẽ lần lượt tìm hiểu. Phần thứ nhất là thành phần không khí. Thì trong cái bản tin dự báo thời tiết thì mình có thấy là người ta có nói về độ ẩm của không khí. Chứng tỏ là trong không khí ngoài khí oxygen nó còn có những khí khác như là độ ẩm, có nghĩa là có hơi nước nữa. Vậy thì ngoài hơi nước và khí oxygen nó còn có những cái thành phần nào nữa? Thì chúng ta cùng tìm hiểu tiếp. Đây là hơi nước, nó bốc hơi ở trong các mặt hồ, nó bốc hơi thì nó bay lên trong không khí đó. Cho nên là ở những nơi mà có nhiều cái hồ đầm lầy thì cái độ ẩm nó sẽ cao hơn ở những nơi khô ráo. Người ta sẽ đo độ ẩm của từng cái vùng. Thì nếu mà độ ẩm nó, các con quan sát biểu đồ cấu tạo của không khí. Mục tiêu: tìm hiểu cấu tạo của khí quyển và tầm quan trọng của các thành phần trong khí quyển. Vỏ bọc không khí xung quanh trái đất được gọi là khí quyển. Khí quyển là hỗn hợp của khí, nước, hơi nước, các hạt bụi và khói. Hãy cùng tìm hiểu về những thành phần khác nhau của khí quyển. Nitơ chiếm khoảng 78% trong không khí, oxy khoảng 21% và còn lại 1% bao gồm CO2, hơi nước, argon và một lượng nhỏ những khí khác như heli, ozone và hydro. Nitơ đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của cây cối. Nhưng cây xanh không thể hấp thụ nitơ trực tiếp từ không khí. Cây hấp thụ nitơ từ đất thông qua rễ của chúng. Như vậy thì chúng ta đã rút ra được là cái thành phần của không khí là gồm có những cái hỗn hợp và khí nào. Thì chúng ta có thể kết luận là trong không khí là nó là một cái hỗn hợp khí có thành phần là 21% là oxygen, rồi 78% là nitrogen, còn lại 1% là hơi nước và một số các khí khác. Vậy không khí có duy trì sự sống và sự cháy hay không? Vì sao? Cấu tạo của không khí. Mục tiêu: tìm hiểu cấu tạo của khí quyển và tầm quan trọng của các thành phần trong khí quyển. Vỏ bọc không khí xung quanh trái đất được gọi là khí quyển. Khí quyển là hỗn hợp của khí, nước, hơi nước, các hạt bụi và khói. Hãy cùng tìm hiểu về những thành phần khác nhau của khí quyển. Thì chúng ta thấy được là không khí là có nhiều thành phần và nó cũng duy trì sự sống và sự cháy. Chúng ta rút ra được cái kết luận. Và tiếp theo là mình sẽ tìm hiểu về cái tỷ lệ thể tích của oxygen và nitrogen trong qua cái việc mình làm cái thí nghiệm và quan sát cái kết quả. Để xác định thành phần trăm thể tích của oxygen trong không khí, cô sẽ thực hiện thí nghiệm như sau. Về dụng cụ chúng ta cần có một đĩa sứ, một cốc thủy tinh. Ở đây chúng ta nên chọn cốc thủy tinh có miệng cốc và đáy cốc tương đối bằng nhau. Cốc thủy tinh cô đã chia thành 5 phần và được đánh dấu theo vạch số 0 đến vạch số 5.
màu. Ở đây nước màu sẽ có vai trò trong việc chúng ta dễ dàng quan sát sự thay đổi của mực nước trong quá trình chúng ta thực hiện thí nghiệm. Nước vôi trong giúp cho việc hấp thụ khí carbon dioxide được sinh ra trong quá trình đốt cháy nến. Nến, bật lửa. Sau đây chúng ta sẽ tiến hành thí nghiệm. Đầu tiên, chúng ta sẽ đổ nước vôi trong vào cốc nước có màu. Sau đó, đặt cây nến vào đĩa sứ. Úp cốc thủy tinh có chia vạch vào cây nến. Rồi từ từ đổ nước có màu vào đĩa sứ, sao cho mực nước dâng ở vạch số 0. Khi mực nước dâng ở vạch số 0, như các em đã quan sát, ở trong cốc thủy tinh sẽ có 5 phần. Chúng ta đếm 1, 2, 3, 4 và 5. Đây là 5 phần khi nến chúng ta chưa đốt. Bây giờ cô sẽ tiến hành đốt nến. Khi nến cháy ổn định, chúng ta sẽ úp cốc thủy tinh vào cây nến đang cháy, rồi quan sát sự thay đổi của mực nước khi nến tắt. Chúng ta quan sát sự thay đổi của mực nước khi nến tắt. Cô sẽ xoay đĩa sứ một vòng để chúng ta cùng quan sát. Vậy thì chúng ta thấy trong cái thí nghiệm này tại sao là lúc mà nến tắt á, thì chúng ta kết luận được á, là cái thể tích khí oxy là nó sẽ mất đi bằng cái thể tích mực nước nó dâng lên. Thì khi mà thể tích nước nó dâng lên là chúng ta nhìn thấy là nó dâng lên đến cái số 1, đúng không? Thì cái thể tích oxy á, là nó sẽ là 1/5, đúng không các con? 1/5, tức là oxy sẽ chiếm là 1/5 thể tích của không khí. Từ đó chúng ta kết luận được là cái tỷ lệ oxy trong cái không khí là bao nhiêu. Vậy là chúng ta kết luận là oxy là chiếm 1/5 thể tích không khí. Và như vậy là còn lại là 1/5 thì tương đương là 21%, còn lại là 78% là nitrogen và 1% là những cái khí như là carbon dioxide, hơi nước và một số khí khác. Tiếp theo thì mình sẽ tìm hiểu vai trò của không khí trong tự nhiên. Cấu tạo của không khí. Mục tiêu: tìm hiểu cấu tạo của khí quyển và tầm quan trọng của các thành phần trong khí quyển. Vỏ bọc không khí xung quanh trái đất được gọi là khí quyển. Thì mình sẽ quan sát cái video, sau đó mình rút ra cái kết luận là vai trò của không khí ở trong cuộc sống của mình. Đó là thứ nhất, nó là cung cấp oxygen, duy trì sự sống trên trái đất. Thứ hai là duy trì sự cháy của nhiên liệu để tạo ra năng lượng phục vụ đời sống của con người. Tiếp theo là không khí còn cung cấp khí carbon dioxide, bảo đảm cho các quá trình quang hợp để cân bằng cái tỷ lệ tự nhiên của không khí, hạn chế gây ô nhiễm. Ngoài ra thì nó còn ảnh hưởng đến cái hiện tượng thời tiết khí hậu trên trái đất. Thì chúng ta ngoài ra thì trong không khí nó có nguồn nitrogen nó nhiều đó, cho nên là nó còn là cái nguồn nguyên liệu để sản xuất ra cái nitrogen. Có nhiều ứng dụng trong thực tiễn mà mình sẽ được tìm hiểu ở chương trình cấp 3. Rồi nitrogen trong không khí thì là
có cái tỷ lệ này nhiều. Nó có thể chuyển hóa thành cái dạng đạm trong cái một số loại cây mà mình có nghe đến là quá trình chuyển hóa nitơ trong đất ở một số loại cây đậu, đúng không? Đâu thì đó là thường xuyên xảy ra ở những cái thành phố ha. Ở nông thôn thì do người ta đốt rác bừa bãi. Thì em đã bao giờ ở trong khu vực ô nhiễm không khí chưa? Thì mình sẽ thấy được cái không khí ô nhiễm thì nó có cái đặc điểm gì? Thứ nhất là về cái màu và cái mùi, đúng không? Màu và mùi. Không khí ô nhiễm thì mình nhìn thấy nó không có được trong lành á. Mùi thì mình nghe liền luôn là mùi, mình ngửi được cái mùi nó rất là khó chịu, và nó do nó có cái độ đục á, cho nên nó giảm tầm nhìn của mình, làm cho da mắt mình bị kích ứng ha, mình dễ bị nhiễm cái bệnh đường hô hấp. Và nếu mà có những hiện tượng như sương mù hoặc là mưa axit thì còn trầm trọng hơn nữa, nó sẽ gây ra những cái hậu quả. Vậy thì ô nhiễm không khí là gì? Ô nhiễm không khí là sự thay đổi các thành phần của không khí do có khói bụi hơi hoặc là các khí lạ. Em hãy tìm hiểu và cho biết những tác hại do ô nhiễm không khí gây ra. Vậy thì ô nhiễm không khí là nó ảnh hưởng đến là thứ nhất là cái an toàn giao thông, nó làm cho cái khí hậu bị biến đổi, nó gây bệnh cho con người, cho động vật và thực vật, làm hỏng cái cảnh quan thiên nhiên, và nó gây ra hiệu ứng nhà kính. Vậy thì hậu quả của việc ô nhiễm môi trường không khí là gì? Đó là nó sẽ làm cho cái nhiệt độ trái đất nó tăng lên, nó nóng lên nhanh chóng, và nó sẽ tăng dần theo các năm. Chúng ta ghi nhận ô nhiễm không khí là gì, và cái ảnh hưởng của ô nhiễm không khí, cái tác hại của ô nhiễm không khí, và cái biểu hiện của không khí bị ô nhiễm là như thế nào. Vậy thì mình có biết được cái nguồn nào nó gây ra cái ô nhiễm không khí không? Thì quan sát thì chúng ta thấy là cái nguồn thứ nhất là khi cháy rừng mà cháy dạng lớn thì nó sẽ làm cho cái không khí bị ô nhiễm ở cái vùng xung quanh nó rất là trầm trọng. Núi lửa nè, rồi các khu công nghiệp, nó thải các khí thải nhà máy, rồi xe cộ hoạt động đông đúc ở các thành phố lớn, hay là ở trong cái nông thôn thì khi người ta thu hoạch lúa, người ta sẽ đốt cái nhôm gạ đó, thì cũng gây ra cái hiện tượng ô nhiễm không khí. Hoặc là do cái giao thông nó cũng thải ra cái khí thải, nó không có làm cho không khí nó bị ô nhiễm trầm trọng. Đây là những cái hình ảnh và các nguồn gây ra cái ô nhiễm không khí chúng ta thường gặp. Vậy thì những cái nguồn ô nhiễm không khí từ cái hình 10.1 và 10.6 đến 10.11 thì chúng ta sẽ điền vào thông tin theo mẫu ở bảng 10.1. Nguyên nhân gây ô nhiễm không khí thì được chia ra làm do con người hay là tự nhiên gây ra ô nhiễm, và cái chất chủ yếu gây ô nhiễm không khí ở đây là gì? Thì chúng ta sẽ điền vào cái bảng này. Cháy rừng thì nguyên nhân có thể là do con người và cũng có thể là do tự nhiên. Nguồn gây ô nhiễm không khí là gì chúng ta ghi nhận ra đây, và cũng tương tự như vậy chúng ta điền hoàn thành cái bảng này ha. Thì này chúng ta thu nhận cái thông tin ở trong sách giáo khoa rồi chúng ta hoàn thành thôi. Vậy những cái chất mà gây ô nhiễm không khí là những cái hạt nhỏ lơ lửng trong không khí, nó sẽ gây hại cho con người và môi trường. Và cái nguồn gây ô nhiễm thì là hai cái nguồn chính là con người hoặc là tự nhiên. Vậy có biện pháp nào để chúng ta bảo vệ môi trường không khí của mình hay không? Thì chúng ta cần phải thực hiện những công việc như là chúng ta phải trồng cây xanh ha. Trồng cây xanh trong cái phạm vi cá nhân thì chúng ta làm được. Đó là chúng ta phải thực hiện các biện pháp cụ thể để giảm thải các khói bụi nè. Thì các khu công nghiệp nó sẽ có một cái quy định tiêu chuẩn về môi trường, là cái lượng khí thải thải ra như thế nào là
nó được mức cho phép ha, thì nó phải tuân thủ theo những cái quy định đó. Rồi nếu mà khí thải thải ra nhiều quá thì chúng ta phải, trước khi mà thải ra môi trường thì chúng ta sẽ xử lý trước cho cái khí thải nó bớt cái mức độ ô nhiễm đi. Hoặc là mình hiện tượng là cháy rừng thì chúng ta có biện pháp đó là chúng ta sẽ cải tạo lại và trồng lại cây xanh, phủ xanh lại mặt đất ha. Hoặc là đốt gom gạ thì chúng ta có cái biện pháp đó là chúng ta dùng gom gạ để chúng ta đi làm ủ nấm, hoặc là cho trâu bò ăn, để không có xảy ra cái hiện tượng là đốt gom gạ lãng phí nữa, làm cho không khí nó bị ô nhiễm. Chúng ta không xả rác bừa bãi. Tuyên truyền về bảo vệ môi trường, không khí đối với người thân và những người xung quanh mình ha. Vậy thì nếu như mình đang sống ở cái khu vực bị ô nhiễm thì chúng ta cần phải làm gì để bảo vệ sức khỏe của mình? Chúng ta có thể lưu ý đó là chúng ta có thể làm được đó là chúng ta bảo đảm cái vệ sinh thường xuyên, không khí không tốt trong phòng. Ví dụ như phòng mình thì một ngày mình có thể mở cửa ra để đón ánh nắng, không khí sạch ở ngoài vào. Và chúng ta trồng cây xanh ở gần cái khu vực là cái nhà chúng ta ở đó, xung quanh nhà chúng ta ở đó thì chúng ta phủ cây xanh thiệt là nhiều nếu có thể, rồi chúng ta chăm sóc cây xanh thường xuyên để cho cái môi trường không khí nó trong lành. Thì trong nhà bếp chúng ta sử dụng để nấu ăn thì chúng ta nên lắp thêm cái thiết bị hút cái mùi để cho nó bớt cái giảm thiểu cái ô nhiễm không khí trong nhà. Ở trong nhà thì chúng ta không nên hút thuốc ha. Rồi chúng ta cũng hạn chế sử dụng các hóa chất như là chất tẩy rửa, chất làm mát không khí vân vân. Rồi chúng ta hạn chế là không sưởi đốt bằng than củi, than đá, nó sẽ sinh ra những cái chất rất là độc hại. Và hãy lập kế hoạch các công việc mà em có thể làm để bảo vệ môi trường không khí. Đồng thời chúng ta cũng mở rộng thêm một số câu hỏi để phân nhóm ra làm. Nhóm thứ nhất, chúng ta sẽ tìm hiểu về nguyên nhân gây ô nhiễm không khí. Ở đâu là nguyên nhân gây ô nhiễm không khí ở khu vực em sống. Nhóm thứ hai, tìm hiểu hậu quả do ô nhiễm không khí gây ra, tình hình ô nhiễm không khí tại Việt Nam như thế nào. Nhóm thứ ba thì chúng ta sẽ tìm hiểu biện pháp bảo vệ môi trường không khí ở Việt Nam, đã có những biện pháp nào để giảm thiểu ô nhiễm không khí. Chúng ta cùng thực hiện những cái động tác này. Xin chào các em và hẹn gặp lại.